Sống ở Pháp được 8 năm, mình chưa bao giờ ở trong Paris mà luôn ở ngoại ô. Và mỗi lần chuyển nhà thì mình đi càng xa khỏi Paris hơn. Nhưng thực tế là mọi hoạt động của mình đều gắn bó với thủ đô, không chỉ vì mình luôn học và làm ở đây, mà còn vì nhiều lý do khác nữa. Cùng đi chơi với mình xuyên suốt 2 ngày cuối tuần để xem những gì mình thích ở Paris nhé! Là nơi sinh sống của nhiều cộng đồng văn hóa đa dạng, nên Paris có đủ các quán xá, nhà hàng, châu Âu, châu Á, châu Phi, châu Mỹ, vân vân. Mọi người sẽ dễ tìm được một nơi phù hợp với sở thích và ví tiền của mình. Hôm nay em được làm 2 cái take thì nó là 2 răng này. Sao làm nhanh thế? Chứ như đồ miniature ấy. Thì em có một cái onigiri, bên trong có yuzu và miso. Còn đây là trà. Xin mời. Đi ra phía sông rồi. Thấy xe chạy đến là mình cứ nhảy lên ấy, thì bao giờ cũng nhầm. Vì không thường xuyên đi tỉnh hoặc những nơi chỉ có thể tới bằng ô tô, bọn mình hài lòng với xe 2 cẳng và sự hỗ trợ tuyệt đối của hệ thống phương tiện công cộng. Tuy nhiên, có lúc và có nơi tàu bị hủy, bị trễ hoặc dừng dịch vụ do tu sửa. Khả năng kiên nhẫn của bọn mình cũng vì thế mà được rèn luyện rất nhiều. Donc ça nous fera, donc avant réduction, c'est 32 € pour régler par carte ou en espèces. Alors ce sera pas... J'ai pas de frappé, désolé, j'ai pas de glace. Anh cứ tưởng nó mềm. Ủa là? chắc nhỉ? Nó không bị ngọt như là anh tưởng hả? Bọn mình rất dễ yêu những nơi có sông chảy qua. Ngoài là một yếu tố sinh thái quan trọng thì đối với mình đây là một địa điểm thư giãn tinh thần. Chơi gì ngoài bờ sông cũng vui, kể cả không làm gì, ngắm người, ngắm cảnh thôi cũng vui.
có thể đá kiểu sáng họ không ngồi bệt xuống đất ấy. Vì cái văn hóa ngồi đất của người Pháp là một trong những cái sau này bọn mình cũng một chút tiếp tục. Không vậy nào. Rồi bây giờ bọn mình sẽ đi một cái triển lãm của trẻ con. Hình như là từ 8 đến 12 tuổi. 3 đến 12 à? Không biết là bọn mình có được vào không. Nhưng mà bọn mình tưởng tượng là sẽ có bố mẹ mang các em bé vào. Thì bọn mình người lớn chắc vẫn phải được vào chứ nhỉ? Alors dans cette exposition, ça va se décomposer, donc c'est une exposition en 4 salles. Anh cần phải cầu cái cần lại. Hoàng hôn nơi nào cho cũng ấn tượng, nhưng vì ở Paris màu hoàng hôn siêu hợp với màu của thành phố, đặc biệt là các khu có kiến trúc Haussmann, nên đây là thời điểm mọi người hay rút máy ra để chụp nhiều bức ảnh lưu niệm. Chịu nhỉ? Có phải 19 phân không? Bọn mình đang cần cái 19 phân. Gaieté Lyrique thì bọn mình đã có thẻ thành viên. Và thẻ thành viên rất là rẻ, chỉ có 16 đồng một năm. Cho nên là mọi người mà đi chỉ cần 2 expo hay 3 expo là ngoài rồi. Và ở đây thì có rất nhiều expo kiểu virtual ấy. Hụt hơi tại vì bọn mình đến hơi muộn. Trong video này mình đi tất cả 3 triển lãm, và nếu mọi người hay xem video thì chắc cũng biết đây là sở thích của hai bọn mình. Lý do này đã được đặt ra từ lúc bọn mình chọn Paris làm điểm đến du học. Nói về các hoạt động văn hóa thì dù bạn thích gì, Paris cũng có khả năng đáp ứng. Nếu không phải là bảo tàng, triển lãm thì còn cơ man các loại lễ hội, sân khấu kịch, ballet, hòa nhạc, chiếu phim, từ classic đến hiện đại, dành cho từ trẻ em đến người lớn. Tất cả đều nhiệt tình làm đầy cơn đói văn hóa trong bạn. Yes. Bây giờ bọn mình sẽ đi ăn. Mình sẽ đi ra Arts et Métiers ở gần đây. Mì trộn thì con mì trộn thèm thế.
nhiều thịt đi chứ. Khi đang đi lang thang thì khả năng cao là bọn mình sẽ gặp các nghệ sĩ đường phố. Hôm nào trên người không có tiền lẻ mà gặp người nào thu hút ấy là bọn mình rất áy náy. Tuy nhiên thì lúc đứng xem cần cẩn thận kẻo bị móc túi nha. Khi đi dạo ở Paris, dù có biết về kiến trúc hay không thì mình nghĩ là ai cũng có thể dễ dàng chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thành phố. Dù đôi khi nhiều tòa nhà có các đặc điểm và ảnh hưởng bởi nhiều phong cách kiến trúc khác nhau, Paris vẫn đạt được một sự đồng bộ và hài hòa đã mắt. Đây là kết quả của một cuộc tái quy hoạch trong thế kỷ thứ 19 dưới thời Napoleon III. Chú Dê bảo là vào đây không cần phải xem tác phẩm nào mà chỉ cần xem tòa nhà không, anh đã thỏa mãn rồi. Cậu đấy như kiểu bố của cái tượng ấy. Không ai đụng vào con tôi. Cái này ngày xưa là Bourse de Commerce. Từ cái ý tưởng của ông François Pinault này thì biến thành một museum. I know. You know what? No, I don't remember. Kiểu plot twist đây không phải là một tác phẩm, đây là con chuột thật nhưng mà ai cũng nghĩ đấy là tác phẩm. Goodbye. Video về 2 ngày cuối tuần với những điều mình thích ở Paris đến đây là hết rồi. Mình mong mọi người luôn hiểu là có một Paris lộng lẫy, vui vẻ, nhộn nhịp khách du lịch thì cũng có một Paris không đẹp, lộn xộn và còn nhiều tệ nạn. Vì một thành phố cũng như bất kỳ một cá thể nào đều có nhiều mặt, có những điều mình thích và cũng có những điều mình phải chấp nhận. Suy cho cùng, đối với riêng mình, nếu có thể tận hưởng một cách trọn vẹn và cởi mở, không bị vướng mắc vào những định kiến về Paris mà phim ảnh và truyền thông thường tạo ra, thì Paris có thể còn đẹp, còn tình hơn rất nhiều so với hình ảnh mà bạn luôn hình dung.